Em tác dụng gì nhỉ? Bổ thận trắng. Này thôi nhưng mà Đào tự nhiên trên rừng à? Trên rừng thôi. Rất là đẹp nha. Đây củ hà thủ ô khô này. Tươi. Hoặc là người ta tên khác này người ta gọi cây móng bò à? Con nước với nắng khô ráo nữa là cho mình thôi. Hồng đào ấy. À cây hồng đào à? Hồng đào rừng ấy. Cây nó giống cây sa nhân. Nhưng mà cái đấy chủ yếu là nước muối thôi. À, trăm sâm cân. Còn ít thế không ạ? Sâm cánh tiên. Cái này gọi là cây tích dương. Cái này là bắn Sâm cánh tiên. 40 thôi, củ to. Cây 5 à? Còn cân khô là 50 à? Bằng những khúc dáng này. Cái này tác dụng gì không biết? Cái thân như nó tốt hơn là củ kia. Bao tiền này? 6-70 nghìn cái này. Rất là đẹp nha. Rửa con nước với nắng khô ráo nữa là cho mình thôi. À đây, cũng 100 nghìn đây. Bao tiền cân này? 40 thôi, củ to. Cây tốt thế nhỉ? Vâng. 40 nghìn cân. Lấy máy rửa xe xịt. Này thì nó chỉ cái này là sâm ơi, cái này là sâm gì? Sâm chui. Bên kia là sâm đá nhưng mà nó lại cái rừng. Cái đấy là chủ yếu là ngưng rượu thôi. Rượu ấy Không lên xương hàng gà được. cái này ngâm rượu cũng được. Cái này ngưng rượu, lấy củ quýt khô khô ngâm ống cũng được. Ngâm rượu được ạ. Cái này về hầm xương ăn thơm lắm. Có ngon, lên xương hàng gà. Hôm trước cháu mua về cháu hầm xương ăn ngon lắm. Vâng. Ăn cái này tốt lắm. Đó mới đầu mình ăn có thể chưa quen ấy, cảm giác nó hơi hăng hăng. Ăn lâu thì mình thiệt đấy. Vâng. Củ này mình ăn không hết mình ngâm rượu được mà. Lúc trước cháu ngâm xương là ninh xương là mỗi lần cháu cho một củ này, sau đó mình cho rau củ gì vào cũng được. Cho củ này cho cà rốt các thứ vào được cả. Vâng. Nấu như ăn lẩu cũng được mà chị. Ăn công nhận là thơm ngon. Nó ngọt và Nó mắt cả tháng nó sống bình thường. nó tươi lâu lắm, cho tủ lạnh tươi lâu lắm. Nó vẫn còn tươi. Không cần cho tủ lạnh đâu. Có luôn này là có Con á? Nhưng mình đi được chắc được đi được rồi. Ơi, mẹ ơi, mẹ lấy gì hả? Lấy không không? Là mua xuống chưa? Thấy không? Không là thảo mua con phải ngâm cái này mua cho bố. Nó để nó không. Lấy rồi, bây giờ cân nhiều mà ôi cái này của là trên cho xỉu nó sửa khách đi hay là khách đi làm như nào khách như này đó khách thì đâu rồi đó đi mua chưa ơi đâm chưa đây đó
Cái này khoảng mấy tháng được thu hoạch nó lớn này chị? Đây 1 năm rồi ạ. 1 năm ạ. Cái này là bên công ty nông nghiệp nó phát giống cho dân cùng nó thu mua mấy tấn trên 1 năm mà. Cái này là được bán, cái kia là không được bán. Cái gì đấy anh? Đây là sâm cánh tiên. Gì? Sâm cánh tiên. Sâm cánh tiên á? Đúng rồi, nó như lái này. Cái này tốt lắm nhỉ? Rất là tốt mà bên công ty nông nghiệp nó mua không mua bình thường mà. Cái này dùng để làm gì? Cái này ngâm rượu, linh xương, củ thì linh xương hành gà ăn cũng được nhưng mà linh xương hành gà mình cho 2 củ, 3 củ đấy thôi. Linh xương Ngâm mật ong thì có, được. tốt nhất là ngâm mật ong cho cả trẻ con người già dụng được. Nhưng mà nó có tác dụng gì? Tác dụng nó là điều trị viêm họng, viêm phế quản, tăng sức đề kháng cho trẻ em. Viêm họng, viêm phế quản các thứ, Vâng. tăng sức đề kháng cho trẻ em. Đây, trẻ em hay bị cận thúng ho, sốt. Cái kia là cái gốc của nó kia đúng không? Vâng, đúng rồi, còn gốc của đấy chú ạ. À, cái kia là bán riêng à? Sâm cánh tiên à? Cũng bán như nhau cả thang dưới hết cả. Nhưng mà thấy bảo là ngâm cùng cái thanh niên nó tốt hơn là củ kia. Tôi chi gì? À, cái hoa cái khả năng là tốt đấy. Đúng rồi, cái Cân 8 em rồi. cân 8 hả? Vâng. Cái này bao tiền cân chị? Đang bán 150, em mua tất cả 130. Chấm Mua rồi. tất chú này thì 130. 234.000 nhá. Vâng, vâng. Đây 230 thôi. Những gì kia thì không có tiền lẻ không đấy. Đúng rồi. Chuyển khoản thì cứ chuyển thoải mái. Chú lo. Chú lo. Sâm cánh tiên à? Cái củ này là củ gì chị? Đó. Nhục thư dung á. Cái là củ nhục thư dung. Cái này có tác dụng gì nhỉ? Bổ thận trắng dương. Ngâm rượu. Hoặc là thái mỏng để sắc nước uống được đúng không? Thái mỏng sắc nước uống được đúng không? Củ này to nhỉ? Cái này là lấy trên rừng hay là mình... Cái cây này có phải nó non quá không? Nó chưa già. Nó cũng dài. Là một tuần nữa là thu hạt. Cái này là của Khúc Khắc hả chị? Đây này đây. Khúc Khắc. À, chữa đau lưng, đau xương khớp. Mình về ngâm rượu hoặc là sắc nước uống đều được đúng không? Cái này bao tiền cân? 70.000 cân. Thế còn cái tươi? À, những củ này phải nắm nước nhỉ? Phơi chắc lâu khô nhỉ? Chặt thì nó không nhưng mà tự như này là thám ấy. Cái này cũng đào trên rừng. Có thể đào nhiều nó không hết nhỉ? Rồi nhưng mà bây giờ có người Chắc họ nuôi chứ. đào thì nó đi xa lắm có ấy. Chắc họ cũng trồng chứ nhỉ? Không, cái này trồng như thôi. Trồng thì lúc nào mới được đỏ, cái này là khoảng từ 3-40 năm nó 30-40 năm á? Vâng. Nó nhỏ tí mình mang về nhà trồng ấy, không trồng được đâu. À, Đất của mình không có nói. nó phải hoang dã. Còn cái này? Đây là móng hổ. Hả? Móng hổ. Móng hổ á? Có một số loại cây móng bò, móng hổ. Cái này móng hổ hoặc là người ta tên khác này người ta gọi cây móng bò à? Cái này tác dụng gì? Cái đấy là chủ yếu là về điều trị về viêm. À, cái này điều trị về viêm. Vâng, chủ yếu là Viêm gan á? kiểu là mình bị viêm dạ dày các kiểu ấy. Viêm gan, viêm phổi này, viêm thận. À, cũng ngâm rượu hoặc là sắc nước uống nhỉ? Sắc nước uống. À, này bao tiền cân chị? Cái đấy cũng cái này 100.000 cân. 100.000 một cân à? Chị có cái cây gì đây nữa? Đây là mắc gan. À, cái này là cây gì? Cái này cây hồng đào ấy. À, cây hồng đào à? Và hồng đào rừng ấy, mắt gan ấy. À, cây hồng rừng đấy nhỉ? Hồng đào hoặc hồng rừng mắt gan đấy. Vâng. Cái này nó có hỗ trợ gan không? Thải độc gan gì không? Cái này mình chỉ dùng cho mắt gan với đầu tẩy đi, phải kết hợp với cái Cá gai leo à? chè má đi ấy. Này bao tiền cân? Má đi thì đầu tẩy. Cái này Còn cái này là 150 cân.
Cây hồng rừng nhỉ. Ngày xưa đi chăn trâu toàn chặt trong mang về đun nhỉ. Bây giờ thành thuốc. Cảm ơn anh chị nhá. Lắm cái loại đây này, cái mầm này mầm gì nhỉ? Đấy là đấy của mua giống cây nó giống cây sa nhân, nhưng mà cái đấy chủ yếu là nước muối và thái ra xào với thịt lạc. À cái này là xào ra, thái ra để xào với thịt lạc. Và rất là ngon. Cái mầm tên là mầm gì? Cái đấy là hoa. Hoa. Hoa gì chứ? Hoa gì anh? Ở trên này mình hay gọi của húng, hoa húng. Hoa húng á? Cái đấy trai ngay trên Google có tên hoa húng. Hoa húng. Mình quên mất cái tên. Nhưng ăn nó có tác dụng gì vậy? Cái đấy chỉ là ăn cho nó ngon. À ăn để thay rau rồi đúng không? Ngưng với cái măng, ngưng cùng với măng ăn rất là ngon. Này bao tiền cân? Cái đấy là 30 một cân. 30.000 cân. Cái này mình trồng gì? Trong cái đấy trong ở nhà ăn. Cái này đang mùa đấy nhỉ? Đang mùa. Nhiều loại nhỉ? Cái gì nhỉ? Sâm cánh tiên nhỉ? Bán hết rồi. Sâm cánh tiên. Còn một tí này thôi anh. Cái rễ này thì bao tiền? Cái đấy cũng 150. À 160 cân. Có ít thế đúng không? Sâm cánh tiên. Tí này thôi. Con này thế nào? À cái này hoa đẹp nhỉ? Là mua. Cái này uống nước đấy nhỉ, cái hoa kìa. Đây là con đâu? 80. 120. 120.000 cân. Sáng lặng. 8 nặng. Ngồi chắc là cái của Chilo này. 8 nặng 120. Nó nhớ cho chị, nó nhớ cho Chilo. Cái đấy 150 mà anh. Mua cả cái tầng cả đấy đi. Ngân cho nó đẹp. Thôi túi đi đồng chí. Hoa đẹp nhỉ. Sâm cánh tiên. Vâng. Còn gọi là sâm cắt cánh. Còn gọi là sâm cất cánh à? Vâng. Cất cánh mình thế này gọi là cánh tiên. Đấy, đúng đấy là đẹp. Đây cho vào cái trắng. Hả? 150. 150 cân. Nghe về ngâm rượu được. Đấy, ngâm rượu. Cái này ngâm mà bình cho nó đẹp thôi. Đấy, ngâm mình nó đẹp. Bây giờ anh trẻ hay bị cặn uống kiểu xưa ấy, cái này uống một thời gian là nó bị cái À, ngâm rượu á? cái này là cái gì? Chưa được 5 nặng luôn đấy. Nó nhẹ mẹ. Ôi mình mua cái này hết rồi, cái cây nước quy 3 tiền cân đấy. Tí này nhá. À không phải, đây cây này cây gì đấy? Ngọc cẩu à? Đây là tích dương. Tích dương á? Không có ngọc cẩu à? Cậu không có. Chỉ có cái khô này nữa anh ạ. Tích dương. Được, không có ngọc cẩu tươi à? Cái tí dương này nó bốc thôi mà. Đây là những thứ dương ạ. Tích dương. Tí dương nó tốt hơn ngọc cẩu mà. Cái này gọi là cây tích Cái dương. này là bán theo củ thôi. 100. Một củ 100.000 á? Củ to củ bé như nhau à? Giống nhau cả. Ta dùng Chưa được 1 cân. Rồi thế thôi. Con lấy cả. Đây là củ tích dương, 100.000 một cân. Có 8 lạng. Cái này chắc cũng dùng để ngâm rượu các thứ nhỉ? 8 lạng nó là 120. Cái này nó có tác dụng gì anh? Đấy là bộ thận trắng dương. Bổ thận trắng dương à? Nhưng mà bạn ơi chứ. Cái gì thế bổ thận trắng dương, nhịp dương nhỉ? Bé ơi. Có phơi cả. này. Cái này ngâm được cả cành không? Cả lá mà. Để anh còn cho vào cái Vâng. Nhưng mà mang về nhớ là mình phải phun nước thôi, là mình phun nắng 2 tiếng đến 3 tiếng nổ phun 6 nước mới cho mới sạch đúng không? ngon mà, mua của nó đi. 240 đúng không?
Đây, trả lại 300. 240 này. Được chưa? Cái củ này là củ gì anh? Hà thủ ô à? Những người làm cho tóc mượt tóc xanh. À, hà thủ ô là làm cho tóc mượt, tóc xanh hơn đúng không? Đẹp da. Cái này mình cũng dùng để uống nước thôi nhỉ? Phát nước uống cũng được, hoặc là mình mang về phơi khô này ngâm mật ong cũng được. À, Và cái này sắc nước uống được, hoặc là mang về để phơi khô ngâm mật ong. ngâm rượu cũng được. Và ngâm rượu cũng được. Hà Nhưng thủ ô. mà có phụ nữ thì mình ngâm mật ong thích hơn. Và cái này mình trồng hay là Mùa này nó không có ngọc cẩu đâu, nó mua củ này thôi nhưng mà 100.000 đào một tự củ nhiên trên rừng à? Trên rừng thôi, cái này trồng không nó không có đâu. Hà thủ ô à? Không, mùa này không có. Cái này là cái gì? Đấy là ô khô ấy. Hà thủ ô khô. Và những người thích ngâm mật ong thì mua khô, không có hay thích ngâm rượu mua tươi cũng được. Đây của Hà thủ ô khô này. Đấy bao tiền cân anh? Khô này là 1 cân 100, và cái này 80.000 một cân thôi. À, cái này khô là 100.000 một cân. 400.000 một cân. À, 400.000 một cân. Một lạng 40.000. Cái này là 400.000 một cân. Còn cái này là 80.000 một cân. Có tươi thì nặng hơn. Tôi thì nặng hơn, một củ này một cân này, cái này những củ này chưa còn to bằng cái củ này, nó hao về nhiều lắm. Và cái này nắm nước mà nhỉ? Là 6-7 cân thì nó 7-8 cân thì đấy vì nó mới có 1 cân khô. Và còn đây là cái dây bổ máu nhỉ? Cái này cũng lấy trên rừng à? Ở trên rừng hết mà. Dây bổ máu này thì anh bán thế nào? Bán cục à? Bán khúc 30. Một cục 30.000. Cân thì 1 cân 25. À, 1 cân tươi thì 25.000. Còn cân khô là 50 à? Và những khúc dáng này thôi, còn dây dài 1 cân hết rồi. À, Có cái này mấy khúc dài này cân hết. nhiều loại không biết được nhỉ? Cái này là cái nướng bằng cẩu đỏ này. Ngọc cầu đỏ à? Vâng. Đây, củ nó có thế này thôi, 100.000 một củ. À, cái này là ngọc cầu đỏ khô à? Cái này cũng Cái này là tích dương, nhưng mà mùa này chưa có bằng cẩu. đây là ngọc cầu đỏ. Vâng. Cái này cũng về ngâm rượu hay là ngâm Ngâm rượu mà. Củ này thì được mấy lít rượu chứ. Cái này là được cái này là mình kết hợp nhiều loại anh ạ. Kết hợp với vỏ đỗ trộn này, Thế cái này thơm rung này. phải nhiều loại cơ. ngọc cầu đỏ. Cái này bao tiền cân anh? Cái này là 400.000 một cân nữa, còn cái này là 100.000 một củ. Cái này tác dụng gì không biết? Cái này cũng là như tích luôn đấy. À, Sơn thắt cánh. ngọc cầu đỏ. Những khi là sơn thắt cánh cũng được, sơn kính kia cũng được. Kính kia. Quay video xong rồi đọc tên lên.